Công thức ngày hôm nay chúng ta sẽ đi tìm hiểu dưỡng da mặt mạnh hơn Botox gấp 1 triệu lần từ quả đậu bắp. Chúng ta chuẩn bị 4 hoặc 5 quả đậu bắp xanh tươi như thế này. Sau đó các bạn hãy rửa sạch quả đậu bắp này và chúng ta tiến hành cắt nhỏ quả đậu bắp các bạn nhé. Chúng ta có đậu bắp thái nhỏ, cắt nhỏ. Bây giờ các bạn hãy chuẩn bị một cái nồi sạch. Sau đó chúng ta cho đậu bắp vào. Chúng ta cần thêm một cốc nước. Sau đó chúng ta đặt lên bếp và nấu khoảng 10 phút. 10 phút các bạn nhé. Rồi chúng ta đã có đậu bắp nấu chín. Bây giờ chúng ta sẽ lọc chiết xuất lấy nước cốt của đậu bắp. Các bạn cần một cái bát sạch và một miếng gạc y tế hoặc một miếng vải mỏng. Sau đó chúng ta cho đậu bắp ra. Bây giờ chúng ta sẽ tiến hành lọc nhé các bạn nhé. Đấy. Để làm bước tiếp theo, chúng ta cần một cái nồi sạch. Chúng ta cần 2 thìa hạt lanh. Chúng ta cho thêm nước và nấu kỹ hạt lanh ở trên bếp. Chúng ta nấu kỹ trên bếp 10 phút cho đến khi được hạt lanh nó chín và nó trở thành một cái dạng như thế này thì được các bạn nhé. Chúng ta đã có hạt lanh để nguội. Bây giờ chúng ta sẽ tiến hành lọc hạt lanh. Các bạn dùng một cái bát sạch và một miếng gạc. Chúng ta có nước chiết xuất của hạt lanh. Và đây là nước chiết xuất của hạt đậu bắp. Chúng ta sẽ cho hai bát lại với nhau. Tiếp đến chúng ta cần 1 thìa vitamin E các bạn nhé. Chúng ta thêm 1 thìa mật ong. Các bạn trộn đều hỗn hợp. Chúng ta đã chế được kem trị nám, trị thâm, làm hết nhăn da mặt.
Bây giờ các bạn hãy dùng lọ thủy tinh có nắp để chúng ta bảo quản. Bây giờ tôi sẽ hướng dẫn cho các bạn cách sử dụng. Chúng ta hãy làm sạch da và áp dụng tinh chất này lên trên da của các bạn. Các bạn bôi tinh chất này lên trên da mặt, da cổ và da dưới mắt, da xung quanh mắt. Sau đó các bạn xoa bóp da của các bạn từ 2 đến 3 phút. Các bạn hãy làm thường xuyên đều đặn vào mỗi tối hàng ngày. Làm tốt nhất là trước khi đi ngủ. Sau các bạn để tinh chất trên da, dưỡng da để ủ trên da là 30 phút. Sau đó các bạn rửa sạch đi bằng nước ấm và các bạn lại dùng tiếp tục các bước dưỡng da như là nước hoa hồng để giữ ẩm cho da. Kem này phù hợp với tất cả mọi người nhé các bạn ơi. Đó, chúng ta đã tự chế được kem. Sau một tuần các bạn sẽ cảm nhận rõ rệt là da chúng ta sẽ hết nhăn, trả lại cho các bạn sự trẻ trung tươi tắn. Các bạn sử dụng đều đặn cái kem này thì da chúng ta cũng sẽ rất là trẻ như da em bé. Da sẽ đẹp như da em bé.